Cuộc sống như dòng nước lũ, cuốn ta trôi đi chẳng biết bến để dừng. Mỗi ngày ai trong chúng ta cũng phải tất bật với cuộc mưu sinh, hối hả ngược xuôi và không bao giờ ngưng nghỉ. Cứ cuốn vào vòng xoay của cuộc sống, cứ ngày tiếp ngày loay quay với cơm áo gạo tiền, cứ mãi căng buồm ra khơi đi tìm khát vọng, mãi giữa trùng khơi chẳng thấy bến bờ. Rồi một ngày bình tâm nghĩ lại, hạnh phúc của con người đâu chỉ có bởi sang giàu, đâu chỉ có nơi đỉnh cao danh vọng, mà hạnh phúc có được từ nơi tưởng chừng đơn sơ nhất, đó chính là gia đình. Sao ta lại lãng quên?